Video vừa xong là mọi người được xem cái video mà sản phẩm hoàn thiện của cái mẫu keycap này. Thì nối tiếp những cái video gần đây là mình sẽ lên một cái video để mình chia sẻ về cái quy trình mình lên màu cụ thể từng bước cho cái mẫu keycap này. Mình bắt đầu nhé. Mình bắt đầu với màu đen này. Đen. Nó vẫn pha dung môi bình thường. Vì cái màu nguyên bản của con Pokemon này nó sẽ là đen vàng ấy. Có cái màu đen và xám vàng nữa. Đấy, có chim sét mà. Đen này chưa đủ, đen này hơi loãng. Đó, để pha thêm. Đối với màu đen mình sẽ đi cái vị trí sau. Đây này, hai bên này, nói chung là nổi bật con chim lên, để cả hai phần đằng sau này, cánh này nhô lên này. Đây mình sẽ đi luôn, không để nem xuống bên dưới. Đó, nhấn lên đây để ra cái góc cạnh sắc của cái cánh chim. Đi từ từ. Đây là cái phần tia sét này, biểu thị cho cái năng lực của con chim. Cái chim băng thì mình sẽ cài cắm băng vào, chim lửa mình sẽ cài cắm lửa. Tương tự chim sét cũng vậy thôi. Đó, mình đi vào đây cho nổi bật con chim lên. Đấy, những cái gai gai này, nhớ đừng có tô mấy cái gai gai này. Mấy cái gai gai nó mất chi tiết đấy. Tô một gai là mất chi tiết của con chim ấy. Đi xuống cả bên dưới luôn. Nem thì quệt ngay là được. Đây, trường hợp mà đi một lượt rồi màu nó vẫn hở màu vàng này, chúng ta đi thêm một lượt nữa, đó là nó hết hở. Cái phần này hoàn thiện là phải có màu đen. Đây, đó, và hai cái phần ở đây là hai phần nhô lên này, kiểu như đuôi. Phần này hai phần đuôi của con chim. Tô cả mặt trong mặt ngoài màu đen hết. Đuôi. Từ từ cẩn thận tỉ mỉ từng chút một, không nem màu ra để mất thêm nhiều thời gian để tỉa. Đó, tô ở bên trong này cũng màu đen rồi. Đấy, như bây giờ giữa mỗi cái lớp là mình sẽ sấy khô ra, xong mình tô lớp tiếp theo. Đây. Tiếp theo đến màu xám. Vị trí tô màu xám sẽ là đuôi này, phần giữa đuôi này, tầm ba cái tia này giữa đuôi này, và hai cái đường này phía đuôi này nữa này. Chúng ta sẽ sử dụng màu trắng nữa, trắng pha với đen là ra màu xám nhé. Đây, cho ít rồi. Và ra màu xám như này, ok rồi. Tiếp tục lên màu xám này, màu xám phần đuôi này. Đó, không tô hết nha, nó chỉ mình tô khoảng 3 sợi này. Ở trên cam nó không hiển thị rõ lắm, nhưng mà ở ngoài nó rõ này. Đó, màu xám này vẫn thiếu màu trắng, mà phải cho thêm màu trắng vào, nó sáng thêm một tí nữa.
Đó, như này mới ok này. Lên 3 cái tia đuôi này, nên là giữa em bớt hai bên màu đen. Đó, và thêm cái này này, thêm cái sợi gai này này, không tô hết nha, chỉ tô khoảng giữa lên trên này. Đó, hai cái sợi gai này, và tỉa vào một ít bên dưới này, đuôi này, lên cao nhìn rõ hơn. Đấy, nhưng màu xám còn phần đùi nữa, màu xám còn là phần đùi của con chim nữa. Dùng cọ nhỏ tỉa bên trong đùi này. Nêm lên chân tí cũng được nha, làm tí cũng sơn đèn này. Tiếp theo mình sẽ sử dụng màu vàng phản quang nhé. Đây, màu vàng phản quang mình đổ ra đây này, nó hơi đặc một tí nên mình pha cho sệt sệt ra. Đó, giống nấu ăn thì bảo là pha nấu cho vừa ăn, thì còn tô màu thì pha cho vừa tô nhỉ. Đấy, nó hơi đặc một tí nhé, cái này phải đảo nâu một tí nó mới tan được đấy. Đó, sệt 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 như này, nhuyễn ra đều, cảm thấy rác nó đều, nó không thành sợi nữa là ok. Về vị trí tô thì mình sẽ tô cái tia sét này và cái đống này, đống lửa này. Đó, nó sẽ đi đều này. Cái đường này kiểu mô tả như là kiểu sét ấy. Tô kín luôn. Và đi tia sét nữa, hai tia sét hai bên này. Đi một lần mà chưa ok thì sấy đi, xong đi lại một lượt nữa. Đấy, mình sẽ sấy đi xong mình đi một lần nữa. Về phần chân và phần mỏ của con chim thì mình sẽ tô màu cam. Màu cam mình sẽ lấy màu đỏ và cam, đỏ và vàng pha với nhau để ra màu cam. Đỏ trước này, vàng này, để ra màu cam nhé. Đấy, này thêm tí vàng nữa mới ra màu cam. Vẫn chưa được. Đảo đều lên xong cho dung môi vào một tô, một chút thôi. Nhầm rồi. Thêm một cam nữa nha. Mình sẽ dùng cái cọ mảnh hơn, cọ nhỏ hơn, mảnh hơn, mình sẽ tô vào phần mỏ. Đó, mỏ này. Tô kín phần mỏ của chim màu cam này. Chân nữa này, chân né tia sét đây. Cổ chân này, mặt trên này, phần mắt thì đó mình còn phải chấm bằng kim cơ. Đấy, những cái đặc thù key cap là nó nhỏ nên là tô nó khá là khó. Cổ chân. Tiếp
theo sẽ tô phần logo Pokemon màu đỏ màu trắng này, trắng bên dưới. Trắng này có vẻ pha hơi loãng rồi. Một dấu chấm nữa. Một phần đỏ bên trên. Đó,